Ok, xin chào anh em và chào mừng anh em đến tập 3 của series game Kingdom Come Deliverance. Tiếp tục cuộc hành trình của Henry. Tập trước thì chúng ta sau khi chôn cất bố mẹ xong thì chúng ta bị mất kiếm, gặp với bọn cướp và bọn nó đã lấy mất thanh kiếm của cha mình chế tạo cho ngài Razit. Và bây giờ chúng ta sẽ phải đi báo thù. Nhưng mà trước hết chúng ta phải trả ơn cái ông cậu của cô gái này, tên là gì tôi quên rồi. Đó, nhưng mà trước hết chúng ta lấy đồ trong này đã. A word with you. Ok, DLC. Đây là những DLC mà chúng ta có thể làm ở trong trò chơi này. Những cái DLC này chúng ta phải làm trong một khoảng thời gian, ví dụ như nếu mà để lâu quá về cuối game chúng ta mới làm thì chúng ta sẽ bị lỡ một vài DLC. Như DLC của Hankapon này thì nếu không được làm sớm trước cái nhiệm vụ câu hỏi và câu trả lời thì nó sẽ không được thực hiện, nó sẽ bị lỡ ấy. Ok. Tôi nói chuyện với ông này thế nào. Tôi là Henry, cảm ơn vì đã chăm sóc. Thank you for taking care of me here. My name's Peshek, and I'm the miller here. You've already met my niece, Theresa. She took care of you for 2 whole weeks while you were in limbo. And talking of you being at death's door, while you were lying here, you worked up quite a bill with the bloodletter. Ông ta đang phàn nàn về cái việc chúng ta nằm ở đây 2 tuần và tốn của ông ta khá nhiều tiền thuốc men. Và ông ta khẳng định luôn là mình nợ ông ta. Ok. It's better to be in debt than to lie dead in a ditch. What do I owe? I'm not afraid of hard work. You won't pay for that shoveling manure. I might have a better. Thay vì trả tiền thì ông ta sẽ giao cho mình một việc. Something any fool can do. If you prove to me you're a clever lad, I might trust you with something you could really make money from. What do you say? Ok. Well, what would you need? Chúng ta không có tiền thì chúng ta làm việc rồi. A trifle. Just to take something from someone and Lấy bring đồ it to giao someone cho else. một người, ok. And not get caught Và không bị while bắt. you're doing it. Ăn trộm à? That sounds straightforward enough. Except for not get caught. Why would anyone want to catch me? Oh, don't worry. It's just a job like any other. Only this one requires, let's say, the right moral disposition. Do corpses bother you? No honourable man should touch them. That's the executioner's job. Did you expect I'd give you a hoe and send you out to the fields? You can dig all right, but somewhere else. I want to know whether you're going to hide behind some stupid fucking scruples, or if you might be useful for more unconventional work. Nói nhiều hơn, nói tiếp đi. I was prepared for just about anything, but that's a bit much. But go on. Tell me more. Listen, it's about this ring my mate Một chiếc nhẫn. Kohelnitz Miller had his eye Người on. bạn thân Logic. Trouble is, they buried the ring by the gibbet along with the villain. Họ chôn cái chiếc nhẫn đấy cùng với cái người đó. Jesus Christ. Và ông này có vẻ như là muốn chúng ta đào Take a mộ ring from it and give it to your friend in Kohelnitz. để It's lấy nothing cái chiếc nhẫn. sacred to you. Money first, morals later. Ông này có vẻ là một người theo tư tưởng thực dụng. Whatever Dù sao thì ông ta cũng chết rồi nên cái việc lấy nó cũng không vấn đề gì. Disrespectful to disturb a corpse. Never read the Bible. It's still a human body, only it's missing a soul. Why be disgusted by something created by God? Ok. I think I've already heard more than I need to know. You've got the tongue of the devil himself. If you tried hard enough, I bet you could justify sodomy with a goat. Watch your mouth, boy. There's a shovel here around the mill somewhere. If there's any problem, come and see me. And here's something on the side to make you dig better. Thanks. I'll need it. I can't believe I've come to this. Digging up corpses. Oh, and watch out for the executioner and his hounds. They're pretty savage. And I don't just mean the dogs. You can just throw them some meat. Ở đấy có nuôi một con chó canh. But the executioner,
Well, don't vex him. Good luck to you. Ok, ở đấy có một, chúng ta biết được rằng ở đấy có một người canh ở đấy và một con chó. Con chó thì chúng ta có thể lấy thịt để giữ nó. Rồi. Như vậy là chúng ta có thể làm được một DLC ở đây luôn. Theresa. Nên chúng ta sẽ thử làm luôn. Theresa. Ok. Have you eaten yet? Có, tôi đã ăn rồi. Yes, it was very good. Did you bake it yourself? I did. I'm glad you enjoyed it. Go on. So what are we to do with you, Henry? Làm thế nào để quản lý? Đây, chúng ta sẽ bắt đầu cái DLC này. What actually happened to you in Scalise? Điều gì xảy ra ở Scalit? During the attack and... well, you know. That's a long story. Not a very cheerful one. Are you sure you want to hear it now? Sure. I do. All right then. It was a day like any other. Another ordinary day in my ordinary life. I awoke at first light, before the others. I like those kind of mornings best. When the first rays of sunshine quickly drive away the nighttime cold. Mũi của Theresa cao thật. And the breeze carries the Trời scent bùi cho mũi of mình. dew-covered grass and the Mũi cao bloom vãi. of spring. You're a nice boy. I wanted to get my chores done before the rest of the household was up. And this morning seemed made for that very purpose. Trước khi những cái cơn bão đến thì trời rất là đẹp, thường là như vậy. Right, better get to work. I have to feed the hens, weed the garden, feed Tinker. I'd better get it all done before Papa is up. Ok, chúng ta sẽ lấy thức ăn cho gà. I must bring Tinker a piece of meat. That'll be a nice treat. Tinker là con chó đúng không? Mang cho nó một cái miếng thức ăn. Cầm thêm một cái mì cho nó đề phòng bị đói. Ở trong này ok. Here, chickie, chickie, chickie. Here. Ăn đi gà Here, ơi. girls. Fill your beaks. Phần này. À đúng rồi, cho nó ăn, cho con chó ăn nữa chứ. Look what I've got for you. You'll love this. Ok, chúng ta sẽ hái cỏ dại ở đây.
game này mà đổi hướng sang game kiểu sinh tồn thì trung cổ thì cũng hái đấy. Bởi vì nó trên nền đồ tảng đẹp hơn. That should do it. The garden is looking how it should again. Good. Nhưng chúng ta up được một cái gì đó. Không. Nói chuyện với bố. You're like a lost soul. What do you need, Papa? Can I help you? Go up and see the blacksmith. He made some nails. Xem thợ rèn, anh ta một cái đinh. All right. Oh. Anything else while I'm at it? No, unless you want Đây to nhiều stop khả năng là off sự the kiện mà market. Theresa đến gặp Henry Boy's lấy đinh still nhé. lying in bed and won't stir. You ought to follow your example and Stebor's. You two don't have to be pushed to work. Well, at least he's still better than that good-for-nothing Zbyszek. The lazy wretch. A helper like that isn't worth a damn. If it weren't for his father, God rest his soul, I'd have thrown him out on his ear long ago. Đừng quá khó Now, khăn với Father, nhé. you shouldn't be so hard on Zbyszek. You know he hasn't had an easy life. And who has girl? Nhà này có 3 người con trai, ba người, 2 người con trai với 1 người con gái. Get his ass to work too. Right. Có vẻ như Theresa là đứa con thứ Nails, hai. send Samuel and Zbyszek to work, if it's at all possible. Aye, just so. Oh, and Theresa, once you've done all your chores for the day, I've a little surprise for you. Ok, tôi sẽ mong chờ một cái bất ngờ. Now you've got me curious, Pa. I'll be on my way then. Ok. À, còn mấy cái băng bó này. Cứ lấy đi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ có nhiệm vụ là đi đến thợ rèn để lấy đinh, đưa Zabisen đi làm và đánh thức Samir. Ok. Samir như thế này. Đó, thời Trung Cổ nó chỉ ngủ ở trong lắm tiền đấy. Tăng khả năng nói chuyện. Nếu Samuel dậy đi. Sammy, get up. Sammy có vẻ là em út. Light and the birds are singing. Yeah, I'm up. Have a bite to eat before going to the mine. All right. Có vẻ như là Mom. Samuel làm việc ở You mỏ. don't have to treat me like a child. Looks like it'll be nice today, eh? I could go to the pond fishing. But you have to go to work. I know. But maybe I can slip off after lunch. There will be no slipping off. You know very well. Có vẻ Samuel là một người khá là lười biếng. What about dropping that pail on Tonda's head? It was an accident. Not the first accident you've had, though, was it? Well, there you go then. If I leave early, nothing will happen to anyone. And you can cook the fish for lunch tomorrow. You silly sod. Samuel thì cứ đòi đi câu cá. The only thing you'll catch is more trouble from the mine master when he finds out. Well, if you're not a child, you can sort it out yourself with Nemoy. Don't I always? Ok, Samuel dậy. Đúng nữ công gia chánh luôn, một tay gọi là làm hết mọi việc trong nhà. Nếu mà trong gia đình cũng phải có một người phụ nữ người ta quan xuyến thì mới yên được. Rồi, đây có thể là gọi thằng này đi làm. Pa says you're idle, and if you carry on like that, he'll throw you out. Why would he do that? Then he'd be left only with Stibor, and Stibor's not going to break his back working. Thằng này có phải là cái thằng mà nó cầm xiềng
với con chó mà gọi thằng cướp đến cướp kiếm của mình không nhỉ? Hình như là thằng này đấy. Mà nó khá là thô lỗ. Đánh nhau thì chắc không cao, thử đến đây xem nào. Listen, Zbyszek. Pa's not happy with you, and if he says you're idling, you'd better make a bit of effort. I'm only telling you for your own good. You wouldn't want to lose your job now, would you? You lot are always going on about work as if it was a blessing from heaven. All right. I'll get to work. Anything for a bit of peace. That's more like Đúng it. không nhỉ? Bởi vì Theresa nói với Henry rằng là gia đình của cô bị giết hết rồi. Thế thì nhiều khả năng thằng này không phải. Nhưng sao nhìn thằng này rất là giống. Tôi không nhớ tên thằng ấy. Đúng thằng này không nữa. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đến chỗ tựa rèn, chỗ nhà của Henry. Đây. Với bản DLC này thì chúng ta sẽ chỉ giới hạn trong cái map này thôi. Nhưng mà tôi nhìn thấy cũng phải có khá là rộng đấy. Đó, giờ chúng ta lên chỗ này. Đi đường nào đây? Chúng ta sẽ đi đường này lên trên này. Ok. Đây rồi, lò rèn của cha Henry. Nhưng có vẻ không có ai. Where can he be? Từ đến kia chắc là mẹ Henry. Good morning. Tôi đến để lấy đinh. But there's no one at the fort. Aye, sorry, lass. Martin had to go to the castle to talk to Sir. He's to forge a sword for his lordship. Oh, I see. And has he made the nails for Pa? I'm afraid he hasn't had time on account of that sword. But if you come Hoặc là tomorrow, cái he'll neo này có surely thể have hiểu them là for móng you. ngựa. I'll remind him this evening. All right. I'll stop by tomorrow. Do that, dear. Oh, and by the way, the Có girls một were cô looking gái for muốn you. tìm mình á? Which girls? Bianca and Johanka. Bianca, người yêu You của should Henry. stop by and see them before you go home. You Còn một girls cô must nữa be là plotting Johanka. something. What was it about? They didn't say, but it seemed important. Which probably means boys, I suppose, hey? Tôi không hứng thú với con trai. Don't Kiêu talk một to tí. me about boys, good wife. I've 3 fellas at home, and that's Bishek at the mill. You get more use and less braying out of a donkey. Như vậy thằng Gibichel này không phải là người nhà You're con very này. sensible for your Người làm age, thuê lass. thôi. I'm sure you'll change your mind when your pa finds a good husband for you. I'd like to know where. Thanks Cái for thằng mà letting me mình know. nghi là cái thằng I'll stop by tomorrow for those nails then. gọi bắt cướp đến đánh Not at Henry ấy. all. Thằng ấy chỉ là làm Oh, thuê and của nhà another này thing, thôi. Theresa. Have you seen Henry around anywhere? If he helped his father out more at the forge, there'd be no shortage of nails. I haven't seen him at all. No doubt he's at that swordplay with that so-called combat master again. If he could wield a hammer half as good as a wooden sword, there'd be no shortage of nails. Henry thì rất là thích kiếm thuật, nhưng mà gia đình thì lại cứ ép anh ta làm thợ rèn. Rồi, bây giờ chúng ta có 2 quest. Tìm Bianca. Ok, chúng ta sẽ tới Bianca trước. Cô ta ở trong thành luôn. Đây có vẻ là ngày trước cái ngày mà quân Hungary đánh vào đây. Bởi vì lúc nãy chúng ta không gặp được rồi, mà chúng ta sẽ bảo là quay lại vào ngày mai đấy. Nên nhiều khả năng là ngày mai chúng ta đến lấy đinh chính là ngày mà quân Hungary tấn công vào đây. Bianca. Đây. Bianca, how come you're up so bright and early? Papa has me running around from dawn till dusk. You know how it is. Indeed I do. I'm glad you're here, Tess. You've got to help me with something. But Ok, first, việc gì? can you go and see Henry for me? Đi gặp He's at Henry. the sheepfold by the stockade.
As usual. Oh, playing around with wooden swords again? Aye. He's getting ready for the life of a mighty warrior. Well, at least we know he'll be able to protect you from outlaws with wooden swords. Oh well. Boys and their games. Listen. Would you bring him a beer from me? Mang bia cho Why don't you Henry bring á. it yourself? If Pa saw me running after Henry, he'd tan my hide. But I can't leave him dry in this heat. All right, I'll bring Có the beer vẻ to him. Bianca rất là quan tâm Thanks. đến Henry. And don't forget to tell him it's from me. Everyone knows all the beer in Skalitz is from you and your pa. You know what I mean. And listen, Tess. Once you've given him the beer, come back to me again. Meanwhile, I'll make an excuse to Pa. I need you to go somewhere with me. But I'll tell you all about it after. Đưa bia cho Henry xong về gặp Bianca để có một cái Yeah, chuyện gì đó give nữa. me a minute. Rồi. Mang bia đến cho Henry. Ok. Chỗ này là chỗ chăn thả cừu. God be with you, Henry. Mind you don't get hurt. Good day, Theresa. Theresa. Tôi mang cho I cậu một brought cốc you a bia. beer. I'd say you need it after a hard battle. Ah, great. It's as hot as Pa's forge out here today. That's very sweet of you to get me a beer. Đó là từ Bianca. Actually, Bianca sent it. Her pa doesn't want her to come here. Ah, I see. I'll make it up to her this evening. I don't want to know how. How come you're training on your own today? You're usually here with that vagabond. What's his name? Vanyek. Van Nhek là cái thằng And dạy he's mình not a kiếm thuật. vagabond. He's a wayfaring combat master. Well, it looks like he's off wayfaring somewhere else today. Yeah. More likely sleeping off last night's losing. Actually, since I've no opponent today, wouldn't you like to have a go? I mean, a bit of swordplay. I could teach you. Me? Muốn đấu kiếm với Swordplay? Sure. Why not? đấu kiếm một cô nương sao? Ok. Alright then. Theresa tôi cảm giác như là một người phụ nữ có cá tính rất là mạnh, But I must warn giống như một you, chiến binh vậy. I can swat a mouse with a broom with my eyes closed. Yeah, I knew you had the heart of a warrior. Còn Henry thì cảm giác nó hơi yếu đuối. Tuy rằng là nhân vật chính nhưng mà cảm giác yếu đuối. Whoever is the first to hit the other. Nó không có một cái phong thái kiểu What if I hurt you though? Ah, don't worry. I can handle it. bạo dạn lắm. Đau đấy. Don't go easy on me, Hal. Ah, very good. Ô, chọc vào mộng. Really? Now that is hardly chivalrous behavior. Now, I shall have to fight for my honor. Take that, you scoundrel! Are you alright? Nothing. Ồ, Fine. như vậy là cái vết thương ở tay của Henry ở ngay tập đầu tiên là do Theresa, chứ không phải là do cái thằng huấn luyện kiếm. It's my stupid fault. Lúc nãy mình chửi nhầm thằng đấy. Và vết thương này là do cô này làm bị thương. Ok. No, no, it's only a scratch and a couple of splinters. And I didn't mean to, you know. Show me that. Ah, really, it's nothing. Mũi của Theresa cao thật. You know how it is, Hal? He who lives by the sword Dies by the splinter, eh? There now. Đấy, phong thái của Theresa rất giống như kiểu chiến binh ấy. Bạo By dạn the dứt way, khoát. You owe Bianca for that beer. Henry thì cứ giống cảm giác như một kiểu một công tử hơn. Một cậu nhóc thì đúng hơn. Thường thường thì con gái nó sẽ trưởng thành hơn con trai vài năm. Thường thường là như vậy. Ok, như vậy là xong việc đưa bia cho Henry.
Bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại chỗ Bianca. Cái quét quay trở lại Bianca này là một option chúng ta có thể làm hoặc không. Nhưng mà tội gì mà không làm, chúng ta cứ làm thôi. Bianca đây. God be with you. What can I do for you? What else was it you wanted from me? You brought that beer to Henry then? I did. Uh-huh. And what did he say? Chúng ta cũng không nên kể về chúng ta độc kiếm với đấy. Không có gì He nhiều. said thanks. That's about it. Huh. That's just like him. All right. But now I can tell you what I wanted. Fancy a walk in the woods? Right now? Vào rừng. You want to court me in the shade of the pines? No. I need to pick herbs for distilling À, schnapps. thảo dược để trưng Henry's cất Snapchat. favorite. À. Bởi vì ai nhớ tập 1 thì khi chúng ta gặp Bianca, Henry gặp Bianca thì Bianca đưa cho bia cho bố của Henry và đồng thời cũng đưa cho 5 hay 7 cái Snapchat. Là cái lưu ấy. Ở chế độ hardcore thì phải dùng cái đấy mới lưu được game. Thì là đây là cái nhiệm vụ mà hóa ra là mình Bianca cùng với Theresa là cùng nhau đi hái thảo dược để chế snap cho Henry. Là 5 cái lọ snap đấy là từ đây ra, ok. Lại là Henry. Henry's favorite. I see. Yes. I'd like to give it to him tomorrow. I might have known it'd be about Henry again. Well, you know how it is, Tess. Don't worry. You'll find a fella one day. That's easy to say when you work in a tavern where there are fellas swarming around you all day. All I see at the mill are sacks of flour. What about Zbyszek? Bishek? I'd rather settle for a sack of flour. I suppose. Your pa would never let Zbyszek have you anyway. Not long ago, when he had a few too many, I heard him say how he was going to get you the richest husband for miles around. Oh, Pa. I hope that was just the beer talking. Thảo mộc là bạn cần. I've got almost everything except belladonna. Belladonna. I know a clearing where the best plants grow. Belladonna? But that's deadly poison. It is, if you don't know what you're doing. But don't worry, I haven't poisoned anyone yet. Why don't you go and pick it yourself? Pa won't let me go on my own. They say a wolf was seen in the woods recently. A wolf? Hereabouts? Pa trong này nó hay được chỉ chung kiểu như là bậc cha mẹ. Gọi chung là Pa hết. Still, I wouldn't want to go there alone. Couldn't your brother go with you? Adam, Bianca cũng có người anh he'd shit trai. himself if he saw a wolf. And besides, someone has to take care of the tavern. But he could lend us his bow. Chúng ta có thể mượn cái cung từ anh ta. Thanks. So, you're going to borrow a bow from Adam, and then you want me to go with you to pick belladonna in the woods? Actually, it's not entirely that simple. Adam won't lend me his bow. Last time he did. Do Bianca đã làm vỡ hỏng cái cung lần trước nên cô ta không dám mượn và nhờ mình mượn hộ. Cộng thêm nó cũng không biết bắn. Yeah, but that was a long time ago. Ồ, như vậy Theresa từng bắn cung rồi. So will you go and ask Adam? You know he's always liked you. Adam thì luôn luôn có vẻ thích thầm Theresa. You might be able to do that with Henry, but me, well, come now. You're as pretty as any lass in the province. And once you've got the bow, meet me on the bridge by the lake, alright? Okay. Alright, I'll help you. But next time I want something from you, I don't want to hear any excuses about how you have to see Henry. Deal. You're an angel, Tess. Ok. Rồi như vậy chúng ta sẽ gặp Adam để mượn cái cung. Adam đây luôn đấy. How are you? How are you? I'm fine, thank you, and you? I heard you're a really good archer, and that you've even got your own bow. Yeah. I've got a bow. I made it myself.
And I can hit the tree behind the tavern at 20 paces. Đang khoe khoang về tài năng của That's mình. amazing. Would you lend me your bow for a while? Lend my bow to a girl? Well, I don't know, Theresa. Cho tôi mượn và tôi sẽ đi nhảy với bạn. Cái này đi. Hey, Adam. If you lend me a bow, I'll dance with you at the next celebration. Oh? You would? Vì đằng nào Adam cũng đang thích thầm Theresa mà. All right. Here's the bow then. And some arrows. Dại gái Take it nhé. Thank you so much, Adam. Rồi, rất thuận lợi trong việc lấy cây cung. Đằng nào thì ngày mai thì quân Hungary cũng đến rồi, nên chúng ta cũng chẳng có dịp nhảy cùng nhau đâu. Rồi bây giờ chúng ta gặp Bianca ở cây cầu. Rồi, Bianca kia rồi. Chúng ta trang bị luôn cái cung lên. Okay. I've got the bow. We can get going. Great. Come with me. Great. Game này nó xây dựng cái khu vực này khá là chi tiết. Rừng riếc cỏ khá là rậm rạp. Họ mô phỏng tôi nghĩ là khá chi tiết đấy. Thành lũy. Hey, Theresa, wait. There's a magpie's nest somewhere on that tree. Last time I was passing here, I saw that bird carrying something shiny to its nest. Listen, since you've got a bow, why not try and shoot the Bianca nest đang bảo down? mình bắn Adam cung vào does it tổ all chim. the time, so I'm sure there's nothing to it. God be with you, Theresa. What about that nest, Tess? Or do you want to keep going? Nhẫn. I had a look in the nest. Yeah? And what did you find there? Có một chiếc nhẫn ở đó. There was a ring in it. Looks like silver. Really? Holy Mother of God! I always wanted a silver ring. Cái nhẫn này có phải là cái nhẫn chúng ta nhặt được ở xác của Bianca ở chỗ thành không nhỉ? You can have it. You're giving it to me? Tess, you're the best friend Nhà sản ever. xuất có vẻ Thank như là you. đang I'll muốn wear it to phô the chuỗi cho party chúng ta this rằng evening. là Theresa và Henry nó là Let's go chân and pick ái của those nhau. herbs before it gets too late. Tất cả những cái gì mà Bianca làm này đều có dính đến Theresa. Và nhà sản xuất là đang muốn cho chúng ta biết cái câu chuyện tình giữa Henry và Theresa này nó là chân ái của nhau. Khá là thú vị I đấy. wonder what happened here. I saw it the last time, but no one reported anything in Scarlet. Do you think they skidded off the road and something devoured them? Maybe. I don't know. Maybe a wolf? I thought you didn't believe in the wolf. I don't. I didn't. Better keep going. Come on. Okay, let's go. This is the place. I'll start picking, and you keep a lookout.
Okay. All right, keep watch. Just make it quick. Rồi. Chúng ta phải canh cho Bianca hái. I'm curious what Henry will say when I brew him his favorite schnapps. Ôi, I'm glad. Help! Wolf! chết đi con sói. Tốt. Rồi Bianca chạy đâu rồi? Bianca chạy trước ạ. Vãi trưởng. Mày như con đấy không phải con sói. Nhìn không giống con sói. I thought those rumors about a wolf were just idle talk. Idle talk indeed. If I'd been alone, that beast would surely have devoured me. Bây giờ thì What sao? will you do now? I'll go back to work at the tavern. There's been quite enough excitement for one day. Thanks for coming with me, Tess. And don't forget to come and see me tomorrow. All right. Ok, ngày mai là một ngày định mệnh. Như vậy quest sẽ triển ra đến ngày mai nữa. Rồi bây giờ chúng ta skip vào một con quest nữa, quest C, Johanka. Rồi chúng ta sẽ tới đó. Ok. Thì ta đến gặp cô gái này xem cô gái có vấn đề gì nào. Johanka. Johanka, what's up? I was asking around for you. There's something we have to talk about. Ok. Are you going to the dance this evening? I'd Khiêu like to vũ go à? and have a look, if I have time for it. Why? Do you want to borrow my dress? No, nothing like that. I've got a dress, but I don't want to end up dancing on my own. If you know what I Không muốn mean. nhảy một mình á? Sorry, I don't. I want to go with Matthias. So Matthias. what's the problem? Just go and tell him. You've had your eye on him since the Harvest Festival. Surely you must have noticed by now. He hasn't. Anh ta I'm không at biết. a loss what to do. Như vậy là bạn muốn đi với Mia Than nhưng bạn lại không muốn mời anh ý. Tại sao không đến gặp anh ta? Can't you just go and invite him straight out? You must be joking. What if he doesn't like me? What if he's more interested in... No, not a chance. Cô ta sợ anh ta từ chối. Ok, cái này cũng dễ hiểu. Không còn ai khác thì đi cùng mà. What is it you see in Matthias? What about Matthew or Fritz? You'd have it a lot easier with those two. All it takes is a twirl of your skirts, and they'll be fighting over who Ngày dances xưa with thì có vẻ việc tán tỉnh dễ bởi vì trong một làng nó cũng không đông. Chỉ loanh quẩn có vài người thôi. And Matthew isn't much better. For all his smart talk, he's as slimy as a toad. But Matthias... Đẹp trai và tốt bụng. Ngọt ngào, trung thực và đẹp trai. He's sweet and honest Mê trai là cái bệnh không bao giờ chữa được nha. Handsome. I get the feeling you think he's handsome. Well, he is. Ok. Như vậy muốn đi với Matthias nhưng lại không muốn mời nghĩ. So you'd like Matthias to take you to the dance, but you don't want to tell him? That's right. Ok. How in heaven's name do you want to do it then? Easy. You're going to steal his lucky dice. What? How is that supposed to help, for Christ's sake? If you can get your hands on it without him noticing, he'll be looking everywhere for it. Anh ấy sẽ He'll tìm. be wandering around saying to himself, "Where did I put that damned dice?" Ok. Then I'll turn up.
God be with you, Matthias. You didn't by any chance lose your Thủ dice? đoạn nha, cô gái này rất là thủ đoạn. Nhưng lại không muốn làm bẩn tay mình. Where on earth did you find it? Oh, I found it near the tavern. Vừa thủ đoạn vừa thảo mai. There's going to be a dance there this evening, and then he'll finally get the message. Oh, the dance. Yes. Johanka. Tự biên tự diễn à? Would you like to go with me? Of course. I'd love to go with you, Matthias. Thank you for asking. Đúng là thủ đoạn của con gái thì đời nào nó cũng vậy. And he'll look never mind that. Chỉ có điều là nó tinh vi hơn thôi. Well, that's how it's going to help. More or less. Ok, như vậy là chúng ta biết được rằng không phải chỉ con trai mới đau đầu khi tán con gái, mà con gái cũng khi đau đầu tán con trai, đùa đâu. Ok, chuyện này thật là điên rồ. You can't be serious. That will never work. It will. Please, Tess. He loves that dice of his. He'll be overjoyed when I give it back to him. Giống như kiểu đánh cắp máy tính PS chẳng hạn. Đấy, sau đó chúng ta giả lại. Cái xúc xắc này cũng vậy thôi. Ok, tôi sẽ giúp. Tại sao không tự mình đi? Why don't you just steal the dice yourself? And if he caught me doing it, you Đúng. think he'd go dancing with me then? Except maybe to the bailiff. But you, well, you're a miller's daughter and, well, you know what they say. Right. We're all a pack of thieves. I might have known. Ok. All right then. I'll help Tiễn you. tiễn Phật thì đến tiện tới Tây Thiên thôi. To me as soon as you have it. Hang on though. How am I supposed to find it? He was saying at the tavern yesterday that he keeps it in his trunk when he's not going to play. Go and see Fritz first. Con xúc xắc ở trong hòm nhà. Và chúng ta phải gặp Fritz. Thằng Fritz là cái thằng chuyên ra móc khóa, nó cũng là thằng cung cấp một cái cậy khóa cho Henry. Pick locks? Johanka, aren't you going a bit too far? Well, then maybe you can get hold of his key somehow. But whatever you do, như vậy là chúng ta có hai cách, một là cậy khóa hoặc là có thể nói chuyện với anh ta để có thể lấy được chìa khóa. Tài ăn nói là hiện tại của chúng ta 5. Tài nói 5, không biết là chúng ta có nói chuyện được với cậu ta không, mà không cần phải đi viết. Nhưng trước hết chúng ta cứ đi lấy cái khóa của Fritz đã. Fritz ở điểm C. Ok, bật máy mối. Này, DLC này có vẻ là một DLC nhẹ nhàng thôi. Không có gì. Không có đánh nhau gì ở đây cả. Đây, Fritz làm cho mỏ đá. Mỏ xưởng gỗ. Greetings. Listen, Fritz. I hear you know something about opening locks without a key. Sure. All you have to do is charge at the door. Shoulder first. I don't want to break down a door. I want to pick a lock. Ah, you want a lockpick then? Shh, not so loud. Well, I can give you some. But you know what they say. Not even a pig grunts for free. That's the stupidest thing I ever heard. Who says that? Mostly me. And everyone thinks it's fucking clever, so bugger off. Chúng ta thử nói xem. Cấp 5, tôi nghĩ thằng Fritz này cấp nói chuyện sẽ không cao hơn mình đâu. Hey, Fritz. How about giving me a couple of lockpicks for free, eh? After all, we've known each other since we were little. Alright, Oh, but just this time. If you break them, don't expect to get more for free. Just 2? You said a couple, didn't you? Ok. Cái này như chúng ta sẽ mất tiền. Ok, tôi nghĩ thế là đủ rồi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại chỗ của Matthias.
2 móc khóa tôi nghĩ là đủ. Dương có lẽ độ khó nó chỉ là khó, chỉ là dễ hoặc là rất dễ thôi. Tôi nghĩ không thể là dương khó được. Đây. Trước tiên chúng ta thử nói chuyện với cậu ta xem. My God, what happened to you? You look like you've been assaulted. Anh nghĩ gì về Tell me, Matthias. What do you Johanna, think of your Johanka? Johanka? Yeah, she's a nice girl. She helped the lads and me out of a few scrapes. Actually, she's always been good to us. Why do you ask? Không, chúng ta không nên nói toẹt như thế. Bởi vì Johanka không muốn cậu này biết. I was just curious. That's all. Thú người ta ra khỏi Listen, nhà. Matthias. Fritz and Matthew đang tìm kiếm anh. Fritz and Matthew have been looking for you. It seemed very important. You should hurry. Really? That's funny. I can't imagine what it's about, but if it's as urgent as you think, I'd better go and see what's up. Ok. Kỹ năng nói chuyện 5 nên việc chúng ta thuyết phục thằng này rất là dễ thôi. Rồi, chúng ta sẽ vào trong này. Ok. Mission complete. Tốt. Jesus Christ! Your clothes are a mess. Did you fall down or something? About Matthias. Yes? Tell me everything. Tôi đã lấy đích xúc sắc. I've brought you his dice. I knew you'd do it. Thanks. This is great. I'll bring it to him. Keep your fingers crossed for me. Ok, good luck. Good luck and have fun. Rồi, thế là xong. Bây giờ chúng ta quay trở lại thôi. Quay lại điểm A. All freshly prepared. Tôi muốn xem đồng đôi này có thành công không. God be with you, Matthias. Listen, I found this dice. I believe it's yours. Ok. But how? I thought it was in my trunk. No, I found it outside. It was lying on the ground by the tavern where the dance is going to be this evening. Có vẻ lệch lời. I could have sworn I put it away. Can I have it back? People will be dancing all around there. They'd trample it into the ground for sure. It's a good thing I spotted it. Although I don't suppose I'll be dancing this evening. Có vẻ như cô này đang quá hấp tấp, đáng lẽ phải đợi cho thằng này đi tìm đã. The dice, please. I'd put on a very pretty dress. And after the Johanka quá là I'd vội walk vàng home with rồi. the boy who danced with me, if Chưa gì đã đi gặp. anyone asked me. I'll take you, all right? And you'll give me my dice back. Really? You'd take me? Yeah. All right. Thanks. I'll see you this evening. Right. Chúc mừng.
Cuối cùng thành công. Nó hơi phim một tí. Wait! What about my dice? Oh, for the love of God. Ok. Sao có lính trước cửa nhà kìa? Stealing the king's silver is a capital crime. You get the fine for that. Why do you keep going on about it? What's it got to do with me? I keep telling you, I don't know nothing about any silver. I'm a miller. Flour is what I know about. If someone's stealing silver from the mines, why don't you talk to the mint master about it? Well, we did. He was the one that brought it up. It's our job to ask everyone who lives nearby if they saw anything suspicious. Then good luck with that. Because in case you haven't noticed, everyone around here lives near the mines. Aye, but some live closer than others. And then there's also the fact that... how to put it? We're asking you because, well, you're a miller, right? Oh, I see. Since I'm a miller, I must be a crook. Is that it? No, but you know what they say. Aye. They say you lot can hardly find your own asses. Never mind a thief. You're keeping me from my work, young fellas. So if we're done here, farewell and good luck. Có vẻ như là bọn anh nghi bố của Theresa ăn cắp bạc. Nhưng mà không đủ chứng cứ. Ok. Đinh chưa lấy được. Móng ngựa. Tôi nghĩ là móng ngựa. Leave it till tomorrow then. No hurry. Right now, I need something else. Quick. What's up? The guards were here asking around. They said someone's been stealing silver from the Ăn cắp bạc mines. từ mỏ. Can you go and tell Stebor? He went to check the fish trap below the bridge. Tại sao Stebor lại cần biết? Why? What has Stebor got to do with stolen silver? Look, just talk to him about it, all right? Mình đang khá bẩn nên nói chuyện nó sẽ không được đâu. Được rồi, đi hỏi đã. Mother of God. You and your secrets. All right, I'll go and talk to Stebor. Mình đang bị khá bẩn, nên cái uy tín mình giảm nên tôi phải tìm một cái thau nước để tôi rửa người đã. Đây. Rồi. Quần áo tôi nghĩ chắc là sạch rồi. Không còn lấm lem nữa. Bởi vì trong game này chúng ta bị bẩn quần áo, chúng ta sẽ cái việc uy tín của chúng ta sẽ bị giảm trong những cuộc nói chuyện. Rồi, nó ngay đây thôi. Pa sent me. The guards were here asking about silver going missing from the mines. Oh shit. Oh shit. All right. All right. Listen, Tess. I need your help. Nói cho tôi biết mọi thứ trước đã. Not so fast. First, tell me what the hell is going on. All right. Look. How can I put it? Spit it out. Otherwise, you're on your own. All right. Pa came up with a nice little job. It's quite easy to sneak silver ore out of the mines, and he found this wealthy fella who offered to buy it. Bố của Theresa đang muốn lấy trộm bạc để bán cho những người giàu khác. The missing silver is ours. Chỗ bạc bị mất đó chính là do chúng ta lấy. Trời ơi. Nó quá rủi ro. Stealing from the mines? Stebor, that's really dangerous. Have you and Pa Hai người gone điên mad? rồi. It's no wonder there's so much talk of thieving millers. It's all true. Please, Tess, this is really important. I can't manage it alone. If the guards find that sack, it could turn really ugly. Where did you hide it? Giấu nó ở đâu? That's the thing. It's at the bottom of a flooded shaft. Samuel was working there before. You dragged Samuel into it too? No. Samuel knows nothing about it. So why don't you just go and get it? I don't know how to get to it. For heaven's sake, Stebor! Do you know where it is or not? Yes, but you see, when I was carrying it out, they stopped me.
I was standing on this wooden walkway and I dropped it over the edge. Ờ, Catch me with lúc thằng này it. đang định Now mang I bao don't know how tải to bạc get đi to thì it. bị phát hiện nên đã All I know vứt is it xuống made a sông. splash when it fell. Và cái And how are we supposed to thằng find it? Samu kia Go nó mới có crawling biết through được the vị trí full của mine? cái đấy. No, I've got an idea. Samuel knows that area. He'll know how to get to the shaft. Oh no, Steebor, forget it. You're not going to drag Samuel into your dangerous games. Christ, no. What do you take me for? All he has to do is draw a map, and we'll do the rest. Tức là thằng này không biết đường và nó cần cái tấm bản đồ để tới được cái chỗ cái bạc nó bị giữ ở đấy. Bạn có chắc chắn về cái đấy việc đó Are không? you sure it's the same shaft where Samuel was working? Definitely. Chắc There's chắn no luôn. other flooded shaft in the mine. Remember when everyone was talking about how they hit a spring and had to abandon it? Rồi, tôi sẽ lấy bản đồ cho cậu. I'll go to Samuel and get the map from him. Have you got something I can give him to draw it with? Here, give him this. I try to get it from him without giving the game away. Otherwise, Pa will have a fit if he finds out. I'll do what I can. Where is Sammy now? Where do you think? I saw him heading for the fish pond as usual to avoid work. Once you have it, come and meet me at Wenceslas corridor on the hill. I'll be waiting there. Ok. Như vậy là bố của Theresa đã dính vào một cái vụ án rất là nghiêm trọng. Ăn trộm bạc của nhà vua, đây là một tội chết luôn ý. Rồi, khá xa. Chúng ta sẽ tới khu này để cho Samuel vẽ bản đồ cái trục giống như là kiểu như cái chỗ lưới vớt cá, có lẽ là cái bao tải nó bị dính ở đấy, mắc ở đấy. Ok. Samuel. Good day. Good day. Về đường đến hầm mỏ. I need something from you. Oh, Tess, I just got ready for fishing. Don't worry. You don't have to go anywhere. Remember that mine shaft where you used to work before it got flooded? Yeah, it was a deep one. We went down that morning, and we were up to our knees in water. Master Fayfar said that always happens when you dig deeper than the drainage had it. We dug a well to slow it down, but even that wasn't enough. Do you think you could draw me a map of the way there? Why? What on earth would you want that for? Kỹ năng nói chuyện của mình cấp 5 tôi nghĩ nó cũng khá cao. You'll just have to trust me, Sammy. It's very important. Ok. Kỹ năng nói chuyện 5 khá là cao. A family problem. Thường thường bọn này chắc chỉ từ 3 hoặc 2 thôi. It's no wonder the folks say the things they do about us. Give me that and I'll draw it for you. I don't even want to know any more about it. Ok. Rồi, tôi sẽ đi thẳng đến Sipo. Thanks. I'll run to him with it right away. Well, đây. Have you got it? Tôi đã có bản đồ. I got that map from Samuel. What now? Great. Well, first we've got to get into the mine. That fool Nimoy is keeping watch. It'd be best if we split up. I'll get rid of him and you can sneak. Thằng này đánh lệch hướng mà chúng ta lẻn vào. All right. Let's do it. Let's get it over with. Khá là nguy hiểm. Once I get rid of him, you sneak inside past the bushes and take a torch with you. It's as black as pitch in there. Just make sure no one sees you though. Good luck, Tess. Như vậy là chúng ta cần cả một ngọn đuốc nữa. Có luôn. Rồi cứ đi vào trong đấy rồi này. Đây chúng ta sẽ vào đây. Hey, Nimoy, you rogue! Come here a minute. What do you want, Miller's boy? Looking for that clumsy brother of yours? What's he done Ok. Chúng ta sẽ cầm đuốc lên. Và chúng ta sẽ xem cái bấm bản đồ.
Cổng vào ở đây. Đi thẳng lên cái cầu thang. Cứ đi thẳng lên cầu thang xong rồi rẽ phải. Ok. Ok. Rồi. Xuống bên trái thì chúng ta chỉ cần đi thẳng xuống, rẽ trái. Nữa là tới, đi thẳng và rẽ trái. Đây. Đây, ngâm nước đây. Oh, that's cold. But this must be the place Stebor was talking about. Now to find that wooden walkway. Lối đi bằng gỗ. Chính là lối đi I này. wouldn't want to get lost in here. Nước ở trong hang đá này thì lạnh kinh khủng. The walkway. The sack must be here somewhere. Rồi tôi phải tìm một cái bao ở đây, bao tải. Nấm ở đây à? À đây, bạc đây. Rồi. Giờ chúng ta phải té khỏi đây. Rồi bây giờ ra kiểu gì đây? À, thằng này đi. Is someone there? Hey, you! What are you doing? Fuck off before I lose my... Something you're looking for here? Ok. Thoát rồi. Thoát rồi. Tôi đã có bạc. Silver. What now? Thank heavens! You've no idea what a relief that is. I knew you could do it. Take it to Pa for me, please. Ok. Giờ chúng ta phải chạy về đây. Khá là nguy hiểm. I found the silver in the mine. Not so loud. Oh, good work, lass. Leave it here, and I'll take care of everything. Thanks. I'd like to say I'm glad to be of help, but I'm not, Pa. It could have ended badly for everyone. Very, very badly. Tess, you know I only want the best for all of you, don't you? Luôn là lời bào chữa cho cái tội lỗi của mình. The best for us? How long do you think you can get away with this? Do you think your luck will hold out forever? If they'd caught me with that silver, we'd all burn on the pyre together. Don't say that, Tess. I haven't finished. What would happen then, Father? Samuel would be left alone in the world? Or he'd be executed too? God forbid. Do you think that never occurred to me? There's not a day goes by I don't think of it. Do you all want to spend the rest of your lives breaking your backs in the mill just to have enough to eat? Your mother wouldn't have wanted it for you either. Pa. You're right. Sorry. I promise we'll be more careful. That will have to Tốt do nhất là me. đừng làm nữa. Rồi cái việc ngạc nhiên mà lúc trước nói là gì? Well, I won't keep you in suspense any longer. Besides, you deserve it after helping us with that silver. So, I had a dress made for you in Rattay. Chứ phải. A very fine dress indeed.
You'll be the prettiest lass in the village. A new dress, Pa. But I don't understand. Why? Well, you know, you're not a little girl anymore. You're a young woman now, mature and clever. Cleverer than me, for sure. You surely don't want to live here at the mill forever. Samuel's able to take Ông này care muốn of gả con gái đi himself. à? After all that's happened, you don't want to end up with the kind of life me and Steve will have. What is it, Pa? Why did you buy me that dress? Muốn gả đi Theresa, rồi. you're old enough to be married. It's about time we did something about it. Cô muốn kết hôn nhưng muốn xem chiếc váy đó. No, no, Pa, no way. I'm not going to get married yet. But I'd like to see that dress, though. Look here, Tess. I found you a suitor. He likes you a lot, and he's a gentleman of good standing. Who? What? And you didn't even ask me about it? I didn't want to bother you with it until it was arranged. Ông này khá độc đoán. So it's all arranged now? Behind my back? You arrange a wedding for me and I don't even know who I'm supposed to marry? You can't be serious. Theresa, Tess. And are you going to tell me who it is? Or will I find out at the altar? Don't worry. He's a decent man, a nice man. He's even close to the nobility. And he's rich. He'll take care of you. There's going to be a fete at the tavern this evening. SirRazi gave permission for a pig roast, and... Who is it? Đó là You ai? can just have a chat, dance a little, and who knows? You might like him. Are you going to tell me who it is? It's Chief Engineer Kỹ sư trưởng Tobias. Tobias. Tobias Fafar? Aye, that's right. Đang nói đùa à? Are you pulling my... What are you thinking of, Father? Fafar has one foot in the grave. Thằng ấy bị mất một chân à? Come now. Why didn't you ask me? You couldn't simply let me know what you were planning? Theresa, listen. It's all Theresa do this, Theresa go and cook, Theresa clean up, and now for good measure, Theresa go and marry an old fossil. Does nobody care what I want? Well, of course we care. And you're right. I should have told you. You're damned right you should. Good God, I never thought you'd make such a fuss about it. It's the way things are done. Try and see it from my point of view. Tobias Fafar is a very well-to-do suitor. You'll find none better in Scullets. Tobias như vẻ là một người già và bị què The chân. decision is mine to make. You've got to think of your future, Theresa. Master Fafar is a respected man. And that respect will extend to his wife and children too. Children? For heaven's sake, lass, don't be so naive. You were born a girl, and raising a family is what God made you for. Unless you'd prefer the convent. Go to the Thời này tavern vẫn this trọng nam khinh evening nữ and cao let mà. Master Fafar spend a nice pile of groschen on you. You'll have a great time, you'll see. Show me that dress then. It's in the trunk here under the window. Once you've done all your chores, get dressed up and off you go. Như vậy là chúng ta vẫn phải đi gặp cái thằng già đó. Để tôi sẽ cất cái cây cung rồi đi. All right, Theresa. Time to grow up. Put on that lovely dress. Như vậy Theresa dù có phản đối nhưng cô ta vẫn phải làm việc này. Chúng ta cũng hết quét ở đây rồi nên chúng ta Well, làm there's thôi. no point in dragging it out. Là làm chiếc váy xanh. Beautiful. Chăm sự vì cái nghèo.
Kia là Barrica và Henry kìa. Theresa khá là hụt hẫng. Trời ơi, tội nghiệp cô gái này quá. Rất là giỏi và tài năng. Tội nghiệp, tội nghiệp. Không dám vào. Bỏ đi á? Có lẽ cái ông già đứng lúc nãy chính là Tobias. Pa will tan my hide for not going to that dance. Oh well. I'd better see him and face the music. Ok, như vậy là Theresa đã không tham dự buổi lễ và đi về ngủ ở đây. Ok, tôi nghĩ bộ này ok hơn đấy. Chúng ta cứ mặc bộ này đi. Thế. Lại công việc hàng ngày cho gà ăn. Và hôm nay chính là cái ngày định mệnh ở đây. Cái ngày định mệnh đây. Cho chó ăn và cho gà ăn. Thức ăn cho gà mình cầm rồi. We had some trouble with the guards. What? Are they on to? Lại có vấn đề gì với Here, checky, checky, checky. Here you are, girls. Fill your beaks. Just you wait, Fritz. You'll get what's coming. Look what I've got for you. You'll love this. Just you wait, Fritz. You'll get what's coming. Ồ, thằng này bị thương. Có chuyện gì đây? Có chuyện với cha rồi mà. Where did you get to yesterday? Master Faithful was here. He said he waited all evening and you didn't show up. Sorry, Pa. When I saw everyone there, Henry with Bianca, Johanka and Matthias, and Faithful there waiting for me. You just took to your heels and left him there waiting in vain, huh? I'm sorry, Father. You always had a mind of your own, just like your ma. I'm not cross with you, Tess, but sooner or later you'll get married, and you can be sure I won't give your hand to just anyone. I know, Pa. But next time you could at least ask me what I think. Aye, fair enough, lass. Next time I'll talk to you about it. But only if you'll be sensible and go there today. The dance will continue today and Master Faithful will be there. Tối nay là diễn ra nhưng mà tối nay lại là But now we'll let it lie. There's hôm nay là work to một be ngày done. ác mộng rồi. Will you go and pick up those nails from the blacksmith? We should have them made by now, and that fence isn't going to. Tối nay là diễn ra buổi nhảy tiếp và ông ta muốn mình đến. Nhưng có lẽ là cũng không kịp rồi. Và hôm nay chúng ta sẽ là đến lấy đinh từ chỗ Henry. Thằng này có vấn đề gì đấy? Mother of God, what happened to you? What do you think? I was attacked, that's what. By that horse on Henry. Henry. God in heaven, like little boys. Thằng này chứng tỏ là cái vụ đánh nhau mà Henry ném phân vào nhà nó đây. Do something about it. I'm bleeding. Show me that. Như vậy thằng này bị đánh cho một trận ở đây rồi. Thôi mình là người tử tế, mình sẽ băng nó I'll lại. bandage it for you. I've got something here. Get on with it then. Enough of your impudence. What were you lot fighting about anyway?
That bunch of vandals was throwing manure Chuẩn at the luôn, còn Deutsch đem phân vào stuff. nhà. And when Hans shouted at them to stop, they attacked us. The fuckers. Manure, eh? That explains your new fragrance. Ha ha. Fucking hilarious. But I'll Thằng get này them cục xúc back. thật. Don't you worry. God have mercy. You boys are never happy unless you're fighting. Now go and lie down in the mill for a while. You won't get much work done in that state. Goodbye. Ok. Chúng ta unlock kỹ năng trị thương cấp 2. Good. Bây giờ chúng ta sẽ lên gặp Henry. Đây chính là lúc chúng ta lên để lấy đinh đây. Và một lúc sau thì quân Hungary tiến vào. Ngày kinh hoàng. Ok. It's magnificent. Indeed it is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. Good day to you, Theresa. They're ready. Will you fetch them for me, Hal? They're in the trunk in the living room. What about those nails, Henry? Here you are. Thanks. So, how's Bianca? She's fine. Why do you ask? Just wondering. Will you be going to the dance this evening? I hear you had a Theresa thì đã disagreement thích with Henry Deutsch and từ lúc này rồi. A little. Sorry, it got a bit out of hand. No need to apologize. I hope that idiot Zbyszek got what he had coming. I can't stand him. Well, I thought since he's from the mill too. Well, you thought wrong. He's a pig. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is truly beautiful. Đây, lúc Theresa về đây. Đây là lúc quân Hungary đến đây. Và Theresa bị một đám bọn lính Cuman chuẩn bị hãm hiếp ở đây thì Henry đến cứu. Chính là lúc mà tôi dí con ngựa và bọn lính đấy. Nó đuổi theo mình. Để Theresa chạy được. Zahrát se nám zdálo, můj milej nic neviděl. Bài hát của Cộng hòa Séc à? Tiếng Séc à? Se smálo. Ztratilo se jablíčko v travičce vysoké. Můj milej ho nenajde, bude ho mít jinej. Rozběhlo Cơn ác mộng đến se rồi. jablíčko ze stráně u řeky. Bài hát là rất hợp trong cái trước không khí trước khi bị đánh. Nó có gì đấy rất là tan thương. Thôi xong. Bố bị giết rồi. Thôi xong rồi. Đừng. Ô. Thằng bọn khốn. Bọn khốn. What's happened? Zbyszek! They're everywhere! What? They're killing everyone! What? Zbyszek, we have to... Shit! Thằng khốn nạn. Thằng này là cái thằng Sibit kia rất là khốn nạn. Ez a némber olyan akár itt meg az út kanca. Get off me! Fogd rendesen! Bastard! Please, stop! Stop! No! Stop! Picsába, nyisd ki a kurvát!
Leave me alone. Franc! A faszom döpjen beléd, vagy valami hegyesebbre? Fogjad! Henry, Henry. A fabba, László! Te süket keretél! Egy lány van ott bent! Nyisd ki! Mình có một con dao găm ở đây. Không. Ok, ok. Chết. Bạn đi này, lục lọi này. Mặc đồ vào nào. Chúng ta không đội mặc bộ này. Vũ khí thì sao? Rồi bây giờ chúng ta phải làm gì? Bây giờ chúng ta phải tìm lối thoát. Bò qua cửa sổ. Đây đây đây. Samuel. Oh my God, I hope he's safe. I've got to find him. Mình phải tìm Samuel. Chúng ta không biết Samuel đâu, nhưng chúng ta phải tìm ở mấy cái chỗ này. Rồi chúng ta đang bị full đồ. Mấy cái này chúng ta không mặc được nên chúng ta vứt đi. Okay. Mi az ott? Ok. Ok, không ai phát hiện ra. Bị bấm nhầm thế nhỉ? Rồi. Chúng ta phải đi qua ngôi làng này mới lên chỗ này.
Ồ, Samuel có nhưng cũng có vẻ bị thương rồi. À không, đây là thằng lính kia. Thằng lính của cu mình của bọn nó. Có ánh đèn trong này. Theresa? Oh. He's still breathing. You piece of shit. Cái là đó. Oh, I told you to fucking die! Theresa! Oh, thank Christ you made it. What about your pa and Steve-O? Chết hết rồi. Oh. May có hai thằng này. You seen Samuel? Yes, he's inside. But listen, Theresa. They cut him up real bad. We'll take you to him. It ain't safe out here. Có vẻ bọn lính của mình nó chưa lên đây. Có một thằng ở đây rồi nên mới xử lý được. Fritz, go and tell the others. We'll set off in a while, as soon as the sun sets. We should barricade the passage behind us, in case any of those fuckers follow us. Yeah, do that. Theresa, Samuel's lying over there. Samuel thì cũng bị thương rất là nặng rồi. First, I want to ask you about something. Chuyện gì đã xảy ra với What Samuel? happened to Samuel? I'm not sure. I wasn't there when it happened. But he must have been here in the mine when they came in. He's lucky he got out of it alive. Yeah. Samuel ở một mình ở đây khi bọn người Trung đến. Có bao nhiêu người sống sót? A dozen or more. We ran to the mines when all hell broke loose. We've been waiting here since then, for the right moment to escape. What happens next? We'll wait for nightfall and then creep out. Let's hope those devils will be too busy looting to notice us. But where do you want to go? We still have to decide. Probably Tomberg. Rovna's done for, and there's nothing else anywhere nearby. What if the fuckers attack Townburg too, though? I reckon we should head for Sassau. Sassau's a long haul, Fritz. But if there's no other option... Bọn này cũng chưa biết là sẽ đi đâu. Ok. Thank you. I'll go to my brother. Don't leave without us. À, Samuel cũng là anh của đây à? Samuel, you're alive. When I saw you lying there all still and I thought... Theresa, help me. Please. I'm hurt. It hurts. Something awful. Where does it hurt? Everywhere. It's bad. Theresa. Sammy, what is it? Theresa. I don't want to die. Như vậy Theresa là một ngày chứng kiến cả 3 người trong gia đình chết. I won't let you die. I'm here with you. Cho tôi xem vết Show thương. me that wound. Yeah. It's bad, isn't it? Chúng ta nên an ủi anh ta đi. It's not as bad as it looks, Sammy. You'll be all right. Your guardian angel was watching over you. You lost a lot of blood, but the bleeding stopped. You'll be all right. If you say so, sister. How did it happen? Those heathens cut us off in the shaft before we knew what was going on.
chúng đánh quá đột ngột nên không ai phòng bị cả. Awful. We couldn't see a thing, and we had to get past them. And one of them got me. I didn't even see him coming. It was so dark, shouting and screaming. There now, Sammy. It's all right now. You got away from them. Yeah, those bastards were more interested in the silver. What about Pa and Steve? Pa và Steve chết rồi. Where are they? Họ ổn. Shit. They hid. We split up. But I saw them. Đằng nào thì Simon thì tôi nghĩ cũng chết thôi. Nên không cần thiết phải biết thêm một cái tin tồi tệ nữa thì. Maybe they'll have better luck than me. Listen, Samuel. We've got to get out of here. It'll be getting dark outside, and we won't get a better chance. I don't know if I can. But you're right. If the bleeding has stopped, let's go. But we've got to find Stibor and Pa. When did you see him last? Maybe they're out. Ôi trời, không biết mình nói thế có ổn không nữa. I'll tell you everything as soon as we get out of here. Come on. The others are waiting by the entrance. Sợ khi thằng này nói đấy rồi, khi nó biết sự thật nó lại sốc, nó chết luôn thì. Rồi nó đốt hết thành rồi, bắt đầu đi kìa. Which way do you want to go? We'll try going past Rovna. It seems there's not so Đến many of them Rovan. that way. But Theresa, what about Samuel? Samuel? He'll come with us, of course. Theresa, he can hardly stand on his feet. He's lost a lot of blood. Bọn này đang muốn bỏ Simon lại chăng? What are you saying? He's a tough one, I can't deny. But we'll have to be quick on our feet, and Samuel would hold us back. Matthew, surely you don't expect me to leave him here. It's your decision, Theresa. Có lẽ là cũng chính vì Theresa quyết định ở lại với Samuel nên cô ta mới cứu được Henry. He'd never survived the journey. Đây chính là lúc mà Theresa quyết định ở lại này, tôi nghĩ thế. Và Theresa ở lại thì cũng là lúc mà Theresa có thể cứu được Henry lúc bị bọn cướp quầy. Tôi sẽ ở lại đây với anh ta. Then you go, and I'll stay here. Bọn nó nói thế rồi, mình còn cố nó làm gì nữa? Send help as soon as you get to Talmberg. Are you sure, Theresa? Những lúc khó khăn nhất, đen tối nhất thì cũng phải tự thân vận động thôi. Không thể bỏ gia đình được. He's all I have left. I'll nurse him and we'll wait till morning. You get to safety and tell them what happened here. Sir Devish of Talmberg is a good friend of Sir Radzig's. He'll do what he can to help. It seems there's no changing your mind. There are torches in the mine, and you should still be able to find some water for bathing Sammy's wounds. You should change his bandages too. Có nước trong ngầm mỏ để có thể rửa vết thương cho Samuel. Băng bó, gạc thì mình cũng đều có rồi. Theresa, if The Lord watch over you. Matthew. I'll send some help back from Talmberg. Stay out of sight. Chiến tranh đúng là bi thương. Trời ơi, chồng bọn nó kìa. Lúc này bọn nó đang đốt thành và đang tỏa đi lùng sục quân ở trong lâu đài rồi. Nên có lẽ là không để ý đến khu vực ngoại ô chỗ mầm mỏ này.
These bandages are soaked through with blood. I'll have to change them. And I should get something to heal the wounds. Some marigold, at least, so the wounds don't get infected. And water for cleaning. Matthew said there should be some in the mine somewhere. Ok. Trời ơi, quần nó tàn ra kìa. Rồi, và có lẽ tập này chúng ta sẽ dừng ở đây. Tôi muốn trong một tập có thể xử lý xong cái quest DLC này của Theresa, nhưng có vẻ như quest khá dài nên chúng ta chưa thể hoàn thành được. Và tập sau chúng ta sẽ làm nốt cái quest này của Theresa. Và thực sự đây là một DLC kèm theo rất là chất lượng của nhà sản xuất và nó cũng khá là hay. Rồi, và nếu nghe xem hay, bấm nút subscribe, nút chuông để ủng hộ mình. Hẹn gặp lại những tập tiếp theo trong series Kingdom Come Deliverance. Tiếp tục xem là Theresa xoay sở trong cái tình huống éo le là như nào, và liệu rằng Samuel có chết không, và những cái câu hỏi đó sẽ được giải đáp vào tập sau. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.